Nếu mở bản đồ thế giới ra và nhìn vào vùng biển Caribe, bạn sẽ thấy một hòn đảo dài như con cá sấu nằm ngang giữa đại dương. Đó là Cuba. Một đất nước bốn phía đều là biển. Bờ biển kéo dài hàng nghìn km, nước xanh trong, nắng quanh năm. Nhìn qua thì tưởng là thiên đường của hải sản. Nhưng nghịch lý lại nằm ở chỗ, trong nhiều giai đoạn khó khăn về lương thực, thực phẩm, người dân Cuba lại không có nhiều cá ở trên bàn ăn. Thậm chí có thời điểm thịt cá trở thành thứ không hề dễ kiếm đối với những người dân bình thường. Nghe rất là nghịch lý và khó hiểu. Một quốc gia là đảo, dân số chỉ khoảng hơn 11 triệu người, biển ngay trước cửa nhà. Vậy tại sao họ không đơn giản là ra khơi đánh cá để có thêm nguồn bổ sung thực phẩm? Trước hết hãy nhìn vào câu chuyện của địa lý và cần phải hiểu rằng không phải cứ có biển là sẽ có cá. Cuba có nhiều biển. Cuba có tổng chiều dài đường bờ biển là khoảng hơn 5.700 km, một con số khá lớn nếu so với diện tích của nước này. Điều thú vị là họ chỉ rộng bằng 1/3 Việt Nam, nhưng đường bờ biển lại dài gấp gần 2 lần Việt Nam. Nguyên nhân là vì Cuba không phải là một khối đảo tròn hay là vuông mà là một hình dạng đặc biệt. Hòn đảo này dài hơn 1.200 km nhưng lại hẹp ngang, uốn cong như một con cá sấu nằm giữa biển Caribe. Dọc theo chiều dài đó là vô số những vịnh nhỏ, những bán đảo, những đầm phá và hàng nghìn đảo san hô nhỏ bao quanh. Cộng lại thì đường bờ biển sẽ bị cắt ra thành nhiều phần. Chính hình dạng địa lý này khiến Cuba, dù là một quốc đảo không quá lớn, nhưng lại sở hữu một trong những đường bờ biển đáng chú ý nhất ở khu vực Caribe. Đường bờ biển nhiều, như đã nói, không mặc định với việc nhiều cá. Chúng ta quen với hình ảnh của Việt Nam, nơi tàu cá ra khơi là có thể đánh bắt sản lượng lớn. Nhưng đại dương không hoạt động theo kiểu cứ nhiều biển là nhiều cá. Biển quanh Cuba thuộc vùng Caribe, một vùng biển nhiệt đới nước ấm quanh năm. Nước ấm thì đẹp, tắm thì thích, trong, hấp dẫn du lịch. Nhưng lại không phải là điều kiện lý tưởng cho những đàn cá khổng lồ. Những ngư trường giàu nhất thế giới thường nằm ở những nơi có dòng lạnh trồi lên từ đáy biển. Dòng nước lạnh này mang theo chất dinh dưỡng, tạo ra tảo, rồi vi sinh vật nhỏ, rồi nhỏ, cá lớn, hình thành một chuỗi thức ăn. Ở khu vực Nam Mỹ chúng ta có Peru và Chile. Ngược lại, vùng biển Caribe giống như một đại dương xanh nhưng ít dinh dưỡng hơn. Nhiều khu vực là những dạng san hô, hệ sinh thái nhạy cảm, sản lượng tự nhiên không quá lớn nếu đánh bắt quy mô công nghiệp. Nói một cách dễ hiểu, biển Cuba thì đẹp và phù hợp để nghỉ dưỡng hơn là để nuôi sống một quốc gia bằng nghề cá, và muốn thì phải đi xa. Nhưng Cuba có đi xa được không? Bởi vì đánh bắt cá ngày nay thật ra không còn là mô hình của những người chèo thuyền gỗ ra gần bờ rồi quăng lưới như ở trong phim nữa. Một hình ảnh đầy lãng mạn. Còn bây giờ, mỗi chuyến ra khơi giống như vận hành một chiếc xe đường dài. Tàu phải có động cơ diesel, phải có dầu, phải có đá lạnh để ướp cá, có máy định vị để không bị lạc, có máy dò cá, có khoang bảo quản. Thiếu một thứ thôi là chuyến đi có thể lỗ nặng. Đi biển bây giờ thì cần rất nhiều tiền. Nhưng vấn đề của Cuba chính từ đây mới xuất hiện. Vấn đề của Cuba bắt đầu từ sau năm 1991 khi Liên Xô tan rã. Trước đó thì Cuba được Liên Xô cung cấp dầu mỏ giá rất rẻ, gần như là muốn dùng bao nhiêu cũng có. Nền kinh tế vận hành dựa nhiều vào nguồn năng lượng này. Nhưng khi Liên Xô sụp đổ, nguồn dầu gần như biến mất ngay lập tức. Cuba rơi vào thời kỳ gọi là giai đoạn đặc biệt. Nói đơn giản là một cuộc khủng hoảng kinh tế cực kỳ nặng. Xăng dầu trở thành những thứ cực kỳ hiếm. Nhà nước phải ưu tiên cho những việc quan trọng hơn như là phát điện, xe buýt chở người dân đi làm, bệnh viện và sản xuất những thứ khác. Còn nghề cá tiêu tốn rất nhiều dầu nên bị xếp xuống ở phía sau. Thành ra mới xảy ra cái cảnh trớ trêu. Tàu vẫn có, ngư dân thì vẫn biết nghề, biển thì ngay trước nhà nhưng mà không có dầu để mà đi xa. Nhiều tàu chỉ nằm im trong cảng vì không có đủ nhiên liệu chạy máy. Mà tàu không đi xa được thì chỉ đánh bắt gần bờ. Đánh bắt gần bờ thì cá ít, và cá ít thì sản lượng giảm mạnh đến mức gần như là không bắt được. Nếu hình dung thì cứ nghĩ cảnh Việt Nam thời bao cấp cho dễ hiểu, y hệt Cuba bây giờ. Hồi đó không phải là người dân lười làm ăn, ruộng vẫn có, người ta vẫn chăm chỉ. Nhưng muốn chạy máy cày thì phải có xăng, có dầu, muốn mua vật tư thì phải có tem phiếu. Nhiều khi có sức mà không có việc gì để làm. Cuba sau năm 1991 rơi vào đúng tình cảnh như vậy. Cái thiếu không phải là biển, không phải là cá, không phải là người, mà là thiếu điều kiện để làm việc. Không chỉ là chuyện xăng dầu, cách tổ chức kinh tế có ảnh hưởng. Trong thời gian dài, cái nghề đánh bắt cá ở Cuba chủ yếu do nhà nước quản lý. Muốn dùng tàu lớn, muốn đánh bắt khu vực nào, đánh bao nhiêu đều phải có giấy phép. Người dân bình thường rất khó tự mua tàu to hay máy lạnh để mở rộng làm ăn. Không phải là họ không muốn mà thực tế là muốn nhưng mà khó. Vì vậy mới có chuyện nghe rất ngược đời. Biển vẫn rộng mênh mông, cá vẫn có, nhưng số người có đủ điều kiện để ra khơi hiệu quả thì lại không nhiều. Cuba không thiếu biển, cũng không thiếu ngư dân. Họ thiếu xăng dầu, thiếu thiết bị và thiếu sự linh hoạt trong cách tổ chức sản xuất. Và khi những thứ đó cùng thiếu
thì việc ra biển để đánh bắt cá không đơn giản như chúng ta tưởng tượng nữa. Không chỉ vậy, có một yếu tố nhạy cảm. Cuba nằm cách bang Florida của nước Mỹ chỉ khoảng 150 km, một khoảng cách đủ gần để thuyền nhỏ, thậm chí là bè tự chế cũng có thể vượt qua. Và trong nhiều thập kỷ, hàng trăm nghìn người Cuba đã tìm cách vượt biên, cụ thể là vượt biển sang Mỹ để tìm kiếm cơ hội kinh tế tốt hơn. Một chiếc tàu đánh cá hoàn toàn có thể biến thành phương tiện vượt biên, một câu chuyện khá nhạy cảm. Bây giờ hãy giả sử mọi vấn đề đó đều được giải quyết, tàu vẫn có thể chạy, ngư dân được ra khơi thoải mái và cá được đánh bắt nhiều hơn. Thì Cuba vẫn còn một vấn đề nữa. Đây là một vấn đề cực kỳ quan trọng, đó là hệ thống bảo quản thực phẩm, hệ thống bảo quản cá sau khi đánh bắt. Các cụ vẫn nói rồi, cá không ăn muối thì cá ươn, và cá Cuba hay cá Việt Nam mà không ăn muối thì đều ươn cả. Ở vùng biển Caribe, thời tiết nóng và ẩm quanh năm, cá vừa rời khỏi nước biển là bắt đầu quá trình phân hủy ngay. Nếu không được ướp lạnh đúng cách, chỉ vài giờ sau cá đã giảm chất lượng, thậm chí là hỏng hẳn. Vì vậy cái nghề đánh bắt cá hiện tại có thể nói là rất khác so với ngày xưa. Nó không kết thúc khi tàu cập bến mà thực ra lúc đó mới là lúc bắt đầu. Để cá từ biển đi đến bàn ăn, cần một hệ thống ở phía sau. Phải có kho đông lạnh ở cảng để giữ cá tươi, phải có nhà máy chế biến để làm sạch và đóng gói, phải có xe tải lạnh để vận chuyển đi xa, và quan trọng nhất có nguồn điện ổn định để làm toàn bộ hệ thống làm lạnh như vậy hoạt động liên tục. Chỉ cần mất điện vài tiếng thôi là hàng tấn hải sản có thể hỏng hết. Trong khi đó thì ai cũng biết, Cuba nhiều năm qua thường xuyên thiếu điện và thiếu thiết bị công nghiệp hiện đại. Việc bảo quản lạnh vì thế gặp quá nhiều khó khăn. Cá đánh bắt được ở cảng không dễ vận chuyển nhanh đến các thành phố lớn. Đấy là nói trong điều kiện mà đánh bắt được đấy, đặc biệt ở những khu vực xa biển. Kết quả là dù có cố đánh bắt nhiều hơn đi chăng nữa, một phần sản lượng vẫn có nguy cơ bị hỏng hẳn hoặc thất thoát trước khi đến tay của người dân. Nói một cách dễ hiểu, nghề cá không chỉ là câu chuyện bắt được bao nhiêu mà quan trọng là giữ được bao nhiêu, vì cá không ăn muối thì cá ươn. Nếu khâu bảo quản không tốt thì đánh bắt càng nhiều đôi khi lại càng lãng phí. Vì vậy sản lượng hải sản mà người dân Cuba thực sự mua được và ăn hàng ngày thấp hơn rất nhiều so với tiềm năng tự nhiên mà vùng biển xung quanh họ có thể mang lại. Dù rằng ở gần thì hiếm cá, còn ở xa thì nhiều cá, song người dân Cuba vẫn không thể đi mà đánh bắt cá được. Nếu mà nhìn lại lịch sử thì bức tranh cũng rất là thú vị. Điều thú vị là Cuba không phải lúc nào cũng thiếu hải sản như hiện nay. Thực ra có một thời gian, đặc biệt là thập niên 1960 cho đến cuối những năm 1980, Cuba từng sở hữu một ngành đánh bắt cá khá hiện đại so với khu vực Caribe. Và người đứng sau thành công đó là người anh cả Liên Xô. Liên Xô không chỉ viện trợ lương thực hay dầu mỏ, mà còn giúp Cuba xây dựng cả một đội tàu đánh cá công nghiệp. Hàng trăm tàu thép cỡ lớn được cung cấp hoặc đóng theo công nghệ của Liên Xô, trang bị máy móc hiện đại thời đó như radar, thiết bị định vị, hệ thống đông lạnh ngay trên tàu. Nhờ vậy Cuba không chỉ đánh bắt ven bờ mà còn đi rất xa, hoạt động ở Đại Tây Dương, thậm chí sang vùng biển ngoài khơi châu Phi. Đây là điều hiếm hoi với một quốc gia Caribe nhỏ. Trong thời kỳ đỉnh cao, sản lượng thủy sản của Cuba đạt tới khoảng 200.000 tấn mỗi năm. Con số này thì cũng đủ cung cấp cho nhu cầu ở trong nước và thậm chí họ có thể nghĩ đến chuyện xuất khẩu. Nghề cá khi ấy được xem là ngành kinh tế chiến lược, vừa tạo ra việc làm, vừa chứng minh rằng Cuba có thể vận hành một nền công nghiệp hiện đại nhờ sự hỗ trợ từ khối xã hội chủ nghĩa. Nhưng toàn bộ hệ thống này lại phụ thuộc rất nặng vào bên ngoài. Tàu dùng động cơ và linh kiện của Liên Xô, xăng dầu cũng từ Liên Xô mà ra. Kỹ thuật bảo dưỡng và phụ tùng thay thế thì tất nhiên cũng dựa vào chuỗi cung ứng từ Liên Xô và Đông Âu. Khi Liên Xô không còn nữa thì cái sự hỗ trợ đã biến mất ngay lập tức trong một thời gian ngắn. Hệ quả xảy ra nhanh hơn nhiều người tưởng. Những con tàu lớn vốn cần bảo dưỡng định kỳ bắt đầu xuống cấp, máy móc hỏng nhưng không có phụ tùng thay thế. Kỹ thuật viên thì thiếu thiết bị sửa chữa, nhiên liệu thì khan hiếm nên ngay cả những con tàu còn hoạt động hiếm hoi cũng không thể ra khơi thường xuyên. Một đội tàu công nghiệp vốn được thiết kế để chạy hàng nghìn hải lý mỗi chuyến dần trở thành những khối sắt thép neo im ở trong cảng. Điều đáng chú ý là sự suy giảm này không diễn ra từ từ qua hàng chục năm mà xảy ra khá đột ngột trong thập niên 1990. Một ngành từng được xem là niềm tự hào của quốc gia bên cạnh mía đường, biểu tượng của thời kỳ được hậu thuẫn mạnh mẽ, chỉ trong vài năm đã thu nhỏ lại đáng kể. Từ chỗ vươn ra đại dương, nghề cá Cuba quay trở về mô hình gần giống với nghề đánh bắt cá truyền thống của vài chục năm trước đó nữa, phụ thuộc vào tàu nhỏ và nguồn lực hạn chế. Câu chuyện này cho thấy một bài học rất rõ. Một ngành công nghiệp nếu phụ thuộc nhiều vào viện trợ bên ngoài thì khi hệ thống hỗ trợ biến mất, sự suy giảm có thể xảy ra rất nhanh. Với Cuba, biển vẫn ở đó, cá vẫn ở đó, kinh nghiệm ngư dân vẫn còn, nhưng nền tảng của họ thì không còn nữa.
Nền tảng công nghiệp từng giúp họ khai thác đại dương đã biến mất cùng với sự sụp đổ của Liên Xô. Và bây giờ, Cuba xung quanh toàn là nước, toàn là biển, nhưng không thể đánh bắt được nhiều cá để bù cho nguồn thực phẩm đang bị khan hiếm ở quốc gia của mình. Đó là một câu chuyện rất nghịch lý của người anh em Cuba. Nếu cảm thấy thú vị thì nút đăng ký kênh nho nhỏ bạn có thể nhấn một chút để mà ủng hộ ekip của Hải Thanh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.